Xin chào các bạn đến với Phương Kitchen. Bánh bò nướng thì các bạn đã quá quen thuộc rồi. Nhưng hôm nay Phương sẽ dùng cái cách mình làm thang dong. Thang dong là một cái kỹ thuật khuấy trùng hồ hóa bột mà Phương đã từng áp dụng trong các món bánh mì. Nhưng hôm nay mình sẽ dùng trong bánh bò nướng. Phương tin chắc rằng các bạn mới nghe lần đầu, tại vì đây là cái cách mà Phương mới phát minh ra mà. Bánh bò có thang dong sẽ rất là mềm. Khi để nguội sang ngày hôm sau cũng sẽ không bị cháy cứng. Cách làm thì Phương sẽ cố gắng làm sao cho thật là đơn giản và dễ hiểu. Công thức Phương sẽ ghi ở trong trang web nhà Phương, đường link nằm trong khung mô tả. Bây giờ mình bắt tay vào làm cái phần thang dong. Thang dong thì Phương sẽ dùng hôm nay bánh bò nướng lá dứa. Phương hay xay lá dứa và để lắng trong qua đêm và mình lấy cái phần cô đặc bên dưới. Phương chỉ cần 50ml. Cho vào đây 10g bột mì. Các bạn dùng bột mì đa dụng hoặc bột mì số 8 đều được. Khuấy đều. Bột mì và chất lỏng có tỷ lệ là 1:5. Đó là một cái tỷ lệ căn bản khi các bạn làm thang dong. Khuấy trùng cái hỗn hợp này ở trên bếp ở lửa nhỏ nha. Sau khi nó vừa sệt lại là các bạn bắt xuống liền. Phương cho ra một cái chén để hỗn hợp này nguội trở về nhiệt độ phòng. Bước tiếp theo mình sẽ làm hỗn hợp nước đường. Phương có 160 đến 170g đường cát trắng tùy độ ngọt các bạn muốn. Đường cũng có tác dụng giữ ẩm nên nếu các bạn giảm đường thì bánh cũng sẽ khô. Cho vào đây là khoảng 2 đến 3g muối. Nước cốt dừa Phương dùng 130g. Các bạn ở Việt Nam có nước cốt dừa tươi thì mình sẽ lấy cái phần nước cốt dừa nhất nha. Khuấy đều hỗn hợp trên bếp cho đường vừa tan, khi sờ vào không còn cái hạt đường lợn cận nữa là được. Mình cũng để nguội về nhiệt độ phòng, lưu ý là các bạn không nấu cho nó sôi bùng lên nha. Bột năng Phương có 200g. Để tạo độ nở mình có bột nổi, baking powder. Các bạn ở Mỹ nếu mà dùng cái phân lượng teaspoon thì sẽ là 2 muỗng cà phê. Nếu các bạn có cái cân tiểu ly như Phương thì mình cân chính xác là khoảng 7g. Trong món bánh bò lá dứa hôm nay mình muốn giữ cái màu xanh nên các bạn không nên kết hợp với muối nở, baking soda như là cái món bánh bò đường thốt nốt mà có lần Phương đã có hướng dẫn. Baking soda sẽ làm cho cái màu lá dứa nó bị xỉn, ngã ố vàng đó các bạn. Trứng gà hôm nay Phương cần có 4 quả trứng. Thì tổng trọng lượng sau khi tách vỏ là khoảng 200g. Các bạn cần lưu ý cái phân lượng chất lỏng cho nó đúng nha. Mình dùng phới lòng và đánh cho trứng tương đối hòa tan. Tuy là bánh có vị lá dứa, mình vẫn nên cho vào đây 1 muỗng cà phê chiết xuất vani để khử mùi tanh của trứng. 35g bơ lạc. Mình sẽ làm cho nó tan chảy trong lò vi sóng hoặc là trên nước nóng cách thủy. Xô lẻ 35g do là Phương sẽ lấy 5g ra để mình thoa khuôn. Công thức hôm nay sẽ làm được 2 cái ổ bánh oval. Phương dùng khuôn nhôm và khuôn đen để so sánh xem là cái bánh nào nó sẽ bị dính nhiều hơn. Bánh bò nướng là dòng bánh rất là đỏng đảnh và rất là nhạy nhiệt nên mình sẽ dành vài phút mình nói về cái lò nướng nha. Lò nướng nhà Phương tiêu chuẩn châu Âu 80 lít, có quạt và nướng cái bánh bò nướng này nhất định các bạn phải tắt quạt nha. Lò nướng luôn có lửa dưới và mình không nhìn thấy tại vì nó được lắp ráp ở bên dưới. Còn lửa trên thì mình nhìn thấy cái thanh nhiệt. Có 4 rãnh. Rãnh thứ nhất đếm từ dưới lên. Đây là tầng thấp nhất nhưng hôm nay Phương sẽ nướng từ thứ hai từ dưới lên. Nếu lò các bạn nhỏ hơn thì các bạn phải để rãnh thấp nhất của lò ha. Phương mở nhiệt độ là 170 độ C. Có quạt để lò mau được làm nóng hơn. Phương cho các bạn xem đây là chức năng 2 lửa trên dưới. Đây là chức năng chỉ nướng lửa trên, đây là lửa dưới. Và đây là chức năng có quạt. Sau 10 phút lò đã được làm nóng sẵn sàng. Phương cho 2 cái khuôn đã thoa bơ vào làm nóng. Bây giờ mình bắt tay vào cái phần trộn bột. Đây là thang dong đã được để nguội. Phương cho phần bột năng vào và cho cái phần nước đường mình đã để nguội vào đây. Mọi nguyên liệu là phải nguội nha các bạn. Tối đa là ấm ấm thôi cũng được nhưng không được nóng. Nếu mà nhiệt nóng thì bột nổi sẽ được kích hoạt quá sớm và bắt đầu nổi bọt. Phương thường hay đeo găng tay và mình làm cái khâu này nhồi bằng tay, quết bằng tay thì nó mau đều bột hơn là mình dùng cái cây phới lòng.
Sau khi bột đã đều thì mình cho hỗn hợp trứng vào đây. Trứng khi mà các bạn cho vào sau bột thì cái hỗn hợp nó sẽ mịn hơn. Còn nếu mà cho trứng vào sớm thì nó lợn cợn lắm. Bước này mình có thể tháo găng tay và khuấy bằng phới lòng. Tiếp theo Phương cho cái phần bơ đã làm tan chảy vào. Để màu xanh lá dứa tự nhiên của mình được giữ thì Phương cho vào đây khoảng 1/2 muỗng cà phê nước cốt chanh. Ngoài ra mình cũng có thể cho thêm nữa là nước cốt lá dứa cô đặc 1/4 muỗng cà phê và cái tinh dầu lá dứa tùy thích nếu các bạn có, để tăng thêm cái hương lá dứa cho thơm. Rây hỗn hợp lại cho thật là mịn trước khi mình đổ vào khuôn. Còn đây là cái cách mà mình sẽ dùng cái máy đánh trứng để mình trộn nếu các bạn không muốn nhồi bằng tay khi mình làm với số lượng nhiều. Các bạn cứ thoải mái dùng cái phới lòng đánh nhưng mà tốc độ thấp thôi nha. Và khi mà mình cho trứng vào mình cũng chỉ nhồi tốc độ thấp. Chủ yếu là trộn đều hỗn hợp thôi chứ trứng không có vì vậy mà bị đánh bong đâu. Mình cũng rây hỗn hợp lại cho mịn. Ngoài ra mình còn có cách nữa là dùng máy xay sinh tố. Cách nào cũng được các bạn, miễn là gọn và tiện thôi. Cách này thì mình sẽ bấm cái nút xay nha, các bạn không bấm cái nút milkshake hoặc làm nút xay sinh tố làm cho sủi bọt. Chất lỏng mình cho vào trước trộn đều với trứng, sau đó thì mình mới cho bột và bơ. Cách này thì Phương thấy cái phần thằng dông của mình được xay và hỗn hợp rất là mịn so với cái cách nhồi tay. Bạn chỉ cần bấm nút xay khoảng 10 giây thôi nha. Tuy hỗn hợp rất là mịn nhưng mình vẫn phải lọc lại một lần để loại bỏ những cái bọt khí. Đổ hỗn hợp bột vào 2 khuôn thì nó sẽ có cái độ cao khoảng chừng 1 cm thôi là bánh sẽ nở có rễ tre rất đẹp. Khuôn chỉ cần làm nóng khoảng chừng 3 phút nhưng mà Phương loay hoay quay phim nên hơi bị lâu. Phần bơ nó hơi bị cháy đen chút xíu nhưng mà rất là thơm. Bạn có thể chỉnh chỉ lửa dưới hoặc không tắt được lửa trên thì các bạn cứ nướng 2 lửa 160 độ C trong vòng 15 phút. Sau đó hạ xuống 150 độ C nướng tiếp trong vòng 20 phút. Đây là cái chức năng lò nhà Phương. Còn nếu mà lò nhà các bạn thì tùy theo mình có thể chỉnh nhiệt. Nếu các bạn thấy bánh nở quá nhanh trong 15 phút đầu, có nghĩa là mình cần hạ xuống 10 độ. Đây là những lần Phương làm thất bại là vì mình dùng quá nhiều hỗn hợp thằng dông. Thằng dông là một hỗn hợp giúp cho bột ngậm nước và nó sẽ nhả nước và nhả khí khi nở. Bánh rất là mềm, thổi phồng luôn. Nhưng đây là một cái điểm mà các bạn có thể nhận thấy là bánh bị dư chất lỏng hoặc nhiệt quá cao. Nhìn vào lò nếu các bạn thấy cái phần rìa xung quanh bánh bắt đầu nở phồng là cái đó là có gì đó sai sai rồi đó. Bánh này thì nó sẽ không phồng phần rìa đâu mà nó sẽ nổi lên ở phần trọng tâm. 15 phút đầu là bánh chỉ xe mặt thôi chứ không nên nở. Nếu mà các bạn thấy 15 phút đầu bánh đã nở cao thì mình phải hạ nhiệt. Sau 35 phút nướng, Phương tắt lò, lật úp bánh và để trong lò thêm khoảng 10 phút. Sau 10 phút lấy bánh ra khỏi lò, tiếp tục để bánh nằm úp như vậy đến khi bánh thật là nguội nha. Bánh phải thật là nguội thì mình mới lấy bánh ra khỏi khuôn được. Phương làm khuôn nhôm trắng và khuôn đen chống dính thì mình cảm nhận là không có sự khác biệt. Cả hai khuôn đều dính, nhưng mà mình thấy là nó dính theo cái kiểu mà mình còn gỡ ra được các bạn, chứ không phải là dính mà lấy ra bị rách hết. Nên nếu mà các bạn cảm thấy là bánh rất khó lấy khỏi khuôn thì thời gian nướng, một là nó sẽ đã chưa đủ, hai là bánh bị dư chất lỏng. Đây là bánh rễ tre sẽ tua tủa từ dưới lên trên do là mình không có đổ quá dày. Bánh rất là mềm, rễ tre thẳng tắp chứ nó không có bị dính bết vào nhau. Một số công thức thì rễ tre quá thẳng cũng đồng nghĩa với việc là bánh sẽ hơi khô. Nhưng mà với cái cách dùng thằng dông thì bánh rất mềm. Bánh có độ vàng vừa phải, rất là mềm. Đế bánh cũng không có bị nướng quá vàng và quá dày. Bánh rất thơm. Bánh không đạt là bánh khi nướng vẫn còn cảm giác nghe mùi bột và nghe mùi tanh của trứng. Đó là khi các bạn nướng chưa có tới. Nguyên liệu thì có chút xíu rườm rà nhưng các bạn cứ làm từng bước như Phương hướng dẫn. O bế từng cái công đoạn chuẩn bị và thao tác. Các bạn nhất định sẽ thành công. Phương hy vọng các bạn thích cái công thức hôm nay của Phương. Phương thì rất là hài lòng. Nếu các bạn có làm thì cho Phương xin phản hồi. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Chào tạm biệt.